Dạ kính chào quý vị khán giả, lâu lắm rồi, hôm nay cũng vắng bóng trên YouTube hết mấy ngày. Trời ơi, nhìn cái miếng cua kìa, xỉu không? Siêu hấp dẫn. Ôi thơm quá, có mùi thơm dễ sợ luôn. Hay là bún riêu đây đặng với chả cá. Đằng sau bức tường này là gì? Không ai biết là gì. Trời gần quá. Đi từ khách sạn ra đây gần ghê luôn á. Có khoảng chừng có chừng xe. Dạ kính chào quý vị khán giả, lâu lắm rồi, hôm nay cũng vắng bóng trên YouTube hết mấy ngày. Dạ từ lúc bị F0 cũng người nó đuối cũng lười cũng không có muốn quay. Với lại đi quay cũng không có quay được, quay người ta nói mình đi mình lây bệnh đó người ta. Thành ra là dạ bữa nay thì hoàn toàn bình phục rồi. Đoàn của Colorman đi ra Côn Đảo và có số việc. Dạ đâu cũng vậy, thì tới đâu là cái đầu tiên là phải đi tìm quán ăn. Con biết rồi, Colorman là chuyên gia vậy. Dạ hôm nay cũng có một cái tin rất là vui, xin chia sẻ với con bác là mình đã đạt cột mốc 1 tỷ view trên kênh của Colorman nha. Mặc dù cái kênh mình không có bao nhiêu người đăng ký, có hơn 2 triệu mấy à. Rồi đây là một cái địa chỉ mà khi mà sáng nay sợt đi ăn cái gì cả đoàn sợt tới sợt lui, thấy cái riêng cái địa chỉ bún riêu Hai Kim là nổi tiếng lắm, ở đâu trang nào cũng có hết. Và cái mình tìm ra một cái chi nhánh của Hai Kim mà rất gần với khách sạn ở mình đang ở The Secret Côn Đảo, nghe nó đẹp lắm. Để coi có gì hay mình cũng quay chia sẻ bà con nha. Còn giờ thì ăn sáng rồi đã, đói quá rồi. Đấy, chà. Có chỗ không? Mình ra ngoài đi. Xí anh cái bàn ngoài đi. Có bàn ngoài đó. Có không chị? Dạ. Dữ hả? Bún riêu bà Hai Kim là ai vậy? Bà Hai Kim đi bán muối rồi. Ủa bà Hai Kim đi bán muối hả? Trời. Bún riêu nhiều tiền quá bà đi bán muối. Là sao? Vậy là lâu lắm rồi, lâu đời lắm rồi phải không chị? Ồ dạ. Thấy hoài nha. Dạ. Đây. Bún riêu bà Hai Kim. Ủa mình có mấy quán hết thảy ta? Ủa hả sao? Dạ em không biết chị. Chị hỏi thằng đó em đi. Cái đoàn trong đi chung với là mấy chị nữ đào hoàng trong đúng không? Đúng rồi đó. Mười mấy người lần đó. Trời ơi nhìn cái miếng cua kìa, xỉu không? Hóa ra bà Hai Kim nhưng mà cô Hai đã bà chị mắc rồi. Giờ còn mấy đứa cháu. Ồ. Vậy là đây chắc phải mấy chục năm á. Ở đây sống từ nhỏ lớn. Cái này là 5 con rồi. Nhưng mà cái quán mình chắc bao nhiêu năm mà chị biết không? Bác cũng 20 mấy năm. 20 mấy năm hả? Ủa gì ít vậy? Em nghĩ chắc phải lâu lắm. Lúc đó mới giải phóng lên rồi, đâu có người nhiều đâu. Dạ. Mà bán. Đó, tô. Ôi ơi ngon chưa? 5.000 nếu ăn 40, 50 là đầy lên. Thôi ăn tô, em ăn tô 35 thôi. Ôi cái miếng cua ngon quá nè bà con ơi. Như bán có buổi sáng là phải không chị? Bán buổi chiều luôn. Rất gần với lại Secret. Cái quán ở được Secret Côn Đảo rất gần với khách sạn đó. Ở đây địa chỉ số mấy rồi không nhớ luôn. Dạ rồi, chị tí xíu. Ủa đây địa chỉ số mấy vậy em? Dạ 22 Nguyễn Huệ hả? 22 Nguyễn Huệ. 5 con hả? Côn Đảo. Wow. Ở đây ốc đủ nè, 5 con. Cái anh thanh niên đội nó cách xanh đang bấm điện thoại thấy không? Đó ngồi cái bà có hai chợ. Ủa cái lò nè, coi cái nồi nước lèo quá mạng luôn nè. Rất là công nghệ luôn. 2 tô lẻ, 2 cái chị gái như ngồi đâu rồi đó. Siêu hấp dẫn.
Trời lâu lắm rồi chưa ăn bún riêu á. Nhìn coi trên hình thấy mê quá. Up lên trên YouTube là phải thưởng nha. Dạ chắc chắn rồi. Quán ngon quá mà quán này là coi như nổi tiếng nhất ở đây rồi. Thấy trang nào mà search vào quán ngon Côn Đảo là đều đưa về đây hết. Không anh nói thiệt á. Ủa vậy hả? Em không biết vậy hả? Trời, anh mới nói hồi sáng mấy đứa nhỏ, anh mới nói mấy đứa này chắc là ở đây người ta làm marketing giỏi lắm hay sao, thấy trang nào cũng nói về cái quán này hết trơn. Hóa ra là ở đây là không biết gì hết trơn. Có mấy chị em tự biến tự ấy nhau à, dễ thương. Cho anh tô 35 nha. Một tô 35.000. Tô đúng chưa? Đúng chuẩn luôn. Ôi thơm quá, có mùi thơm dễ sợ luôn. Rồi thôi bây giờ mình sẽ đi ra chỗ của mình chút xíu nữa là đã chưa, đông vui. Bún riêu mà đây có chả cá nữa ta, bún riêu còn bún riêu chả cá ha, ngon nghe. Ồ cái miếng chả kìa, cái bánh chả. 5 tô 175. 525, 535, 17 đúng rồi. Tô 35.000. 17 tô hả? Đó cái quán. Ủa bên đây là cái gì vậy chị? À, ủa đối ngay sau lưng nhà tù Côn Đảo hả? Ôi hèn chi hồi nãy mình đi ngang ngoài đó mình thấy quy cái bức tường, mình hỏi ủa bên đó là cái gì, hóa ra là ngay nhà tù Côn Đảo luôn. Ồ, đây là cũng là một cái di tích lịch sử ở tại Côn Đảo đó. Hồi nãy Nga Xà Chua nó hỏi mình có đi tham quan nhà tù Côn Đảo không, hóa ra là nguyên cái bức tường này là nhà tù Côn Đảo ngày xưa. Ồ vậy cái quán này nó hay thật, giờ rất dễ định vị đúng không bà con? À anh ngồi kia hả? Ủa Nga rồi. Nhà tù Côn Đảo đúng luôn, chính xác. Không, em ăn xong em ra em nói giờ là tôi không có tiền trả, đó là người ta đưa em qua đó liền. Nha. Cho em đi qua. Thống nhất vậy rồi. Ở đây có quán ở ngoài sân nè, ngồi cho nó sáng. Rồi. Oh yeah. Rồi ở đây đi gió sáng sủa này. Sáng không? Ok. Rồi mời bà con cô bác chúng ta chuẩn bị sơi nha. Như đoàn mình đi tới 17 người luôn hả? Dạ 17 người. Đi công tác trời ơi. Mới vừa hết mới vừa hết F0 được mấy ngày. Hên ghê. Cái chuyến đi này là dự kiến là đi cũng khá lâu rồi đó. Nhưng mà cứ Tết rồi dịch giả rồi cuối cùng phải dời đi mấy tháng, bữa nay tưởng chút xíu nữa là dời nữa rồi. Oh wow, ra rồi, yeah. Thank you. Rồi đợi chút xíu quên rồi. Đợi chút xíu. Đó đâu sống rồi, không trụng á, anh trụng. Rồi ok. Dạ được rồi, không trụng. Rồi. Nóng nha anh Buôn nha. Yeah, thank you. Ôi chịu nổi không bà con cô bác ơi. Thử. Nước nó ngọt. Một ly ơi. Rồi cảm ơn em. Đó.
Đó, cái chén này là pha đây mới đỉnh nè. Đó, đúng rồi. Chú Khánh nè. Đúng bài luôn. Ôi trời. Nó sáng tạo ghê không? Cắm cái muỗng ở trong đây luôn. Đó. Giúp dùng miếng cho đây. Cái mắm tôm. Bụng yếu yếu thì không ăn, nhưng mà bụng mà khỏe khỏe là ăn mắm tôm là cho nó thơm. Đây. Thêm một ít sa tế vô đây. Mình cũng thêm một ít sa tế vô đây luôn. Đó. Rồi xíu nước mắm vô. Xíu thôi, vừa ăn lắm rồi. Không cần nhiều nha bà con. Cái vị của bún riêu Hai Kim là vừa là ăn lắm rồi. Rồi thêm một ít chanh. Có văng đầy người không? Ok, đây cái xíu nữa. Rồi phải quậy cái này lên đây. Đánh như nào nó nổi bọt lên nè mới đúng bài rồi. Là vì nãy mình có bỏ nước mắm, nếu không có bỏ nước mắm mà nó không có. Rồi quá. Rồi, xuất sắc. Cái bún riêu đặc biệt đây là chỉ có riêu cua. Đó. Thứ hai là bún riêu đây là ăn với chả cá. Hơi lạ nha. Không ăn giò. Đó là con bán đây không có thịt heo luôn. Ha. Bún riêu mà không ăn nó khác. Không ăn thịt, không ăn sườn, không có thịt heo, cho nên ăn rất đỡ ngán. Chả cá rất ngon. Nước ngon không? Đó. Anh Khánh bạn mình là cũng đó, ông chủ của Sài Gòn Guột Mê đó, ở Hai Bà Trưng đó, bà con bác hay hỏi đó. Cái tiệm đó là của ảnh nha, không phải của mình nha. Anh Khánh bạn mình là cũng chuyên gia ẩm thực á, quán nào ngon là cũng biết hết á. Ba của cô Tí á, ba cô Tí, chồng của sư phụ ốc tiêu, họ nói là biết liền. Có nghĩa là mục tiêu không phải là đoàn để ăn cơm ở đấy. Mình cứ tưởng là cái quán này là chắc là marketing dữ lắm, họ đâu biết gì đâu. Họ nói quán ăn vừa ăn thì người ta đưa lên mạng vậy thôi, chứ họ không biết gì. Chứ còn trưa hôm nay tí nữa xong em điện cho bà nào chịu quà đấy, tôi đi mua mỗi thứ để kiểm tra chúng ăn các thứ. Mình bây giờ là hết Đặc sản Côn Đảo là có cái món gì ta? Hải sản nè. có hạt bàng á. Mắm hàu, cái mắm nhum. Người nói đây mắm hàu, mắm nhum ngon lắm. Nước mắm làm từ hàu á, bà con tin không? Mình mới nghe mình cũng tò mò lắm luôn á. Ở đây có hôm nay sáng mai về rồi cho nên sao không đủ thời gian. Đủ thời gian sẽ đi ráng đi quay.
Ồ, cái gạch cua này ngon quá. Nếu mà xin thêm chén nữa. Chén với huyết á. Xin thêm chén với huyết. Chả cá dai dai. Mà rất thơm. Chả cá này chả cá Nam Bộ khác với miền Trung lắm luôn, cái vị rất khác miền Trung. À, tự nhiên tô mới có hả? Không có bán riêng hả? Trời, kỳ vậy. Vậy thôi. À, tức là không có bán thêm riêu để phục vụ cho khách. Bán nguyên tô. Ừ. Tô téo hả? Ồ, lần đầu tiên ăn tô bún riêu đơn giản vậy đó, không có thịt heo nha. Bún riêu không có thịt heo mà rất là ngon. Vẫn còn được miếng. Để rồi bà con cô bác mình có đi về Côn Đảo thì quán ở Côn Đảo không có nhiều quán, rất là ít quán. Nhưng mình nghĩ đây là quán rất là ngon nha, rất nổi tiếng, cũng mấy chục năm rồi, 30 năm rồi. Bún riêu Hai Kim, mà cô Hai Kim thì cô cũng nãy mấy cô dẫn dở mà nó đi bán muối rồi. Cô Hai Kim không có còn nữa, nhưng mà giờ con cháu em út đang bán mà chất lượng rất là ngon. Nằm ở số 22 đường Nguyễn Huệ, Côn Đảo, ngay phía sau lưng của cái nhà tù, cái khu di tích lịch sử nhà tù Côn Đảo. Rất dễ tìm nha bà con. 30-35 ngàn cô. Very good. Rồi, xin chào tạm biệt. Quên. Dạ. Xin kéo thêm một thông tin nữa bà con quá thân mến là ngày 17, từ ngày 17 tới ngày 22 thì Coleman sẽ đi quay tiếng rao tại Quy Nhơn và Quy Nhơn và Tuy Hòa, Phú Yên. Quy Nhơn, Bình Định và Tuy Hòa, Phú Yên. Dự kiến là chiều ngày 18 tháng 3 mình sẽ bán mì gõ, giúp cho hai cha con cái tiệm mì gõ cha và con của anh Thành và bé Minh Tú. Rồi ngày 20 thì mình sẽ giúp cho ông bà Sáu bán bắp nướng mắm cái tại Tuy Hòa, Phú Yên. Dạ. Xin được ké thêm thông tin này để bà con cô bác tiện theo dõi và ủng hộ. Xin chào tạm biệt.